Rồi hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn cách đưa biểu tượng Bluetooth ra ngoài màn hình desktop cho cái hệ điều hành macOS nha. Thì thường khi những cái phiên bản macOS á, khi bạn cài đặt xong á, thì nó sẽ bị ẩn đi cái biểu tượng Bluetooth. Đó, vì vậy mà khi các bạn muốn đưa cái icon ra thì các bạn sẽ vào cái mục Go. Rồi chọn Application. Rồi tiếp theo bạn sẽ chọn vào sai tâm. Đó, thì trong cái mục sai tâm các bạn sẽ chọn vào cái biểu tượng Bluetooth, chọn Show Bluetooth is menu bar. Đó, các bạn sẽ tích vào cái ô vuông thì cái biểu tượng Bluetooth nó sẽ hiển thị trên cái thanh menu bar. Đó, như vậy là các bạn đã đưa được cái icon Bluetooth ra ngoài. Đó, bây giờ các bạn cần sử dụng thì các bạn open Bluetooth. Đó, các bạn sẽ chọn một cái dòng open. Rồi, sau khi các bạn bật lên thì các bạn sẽ chờ một tí cho nó dò ra các thiết bị khác để các bạn cần kết nối nha. Đó, thường khi bạn sử dụng Bluetooth thì bạn có thể kết nối loa nè, đó. Thì khi nó quét ra những cái Bluetooth thì nó, khi mà nó hiển thị những cái thiết bị cần kết nối thì các bạn cứ việc chọn vào cái thiết bị mà bạn cần kết nối nha. Thường thì các bạn xài loa Bluetooth nè. Đó, rồi các bạn chia sẻ file qua Bluetooth cũng được nha. Đó, thì ở đây mình sẽ kết nối qua loa Bluetooth nha. Các bạn sẽ chọn vào Connect. Đó, rất đơn giản nha. Rồi các bạn sẽ nhập cái mật khẩu vào thiết bị của bạn là xong nha. Rồi thì video vừa rồi mình vừa chia sẻ cho các bạn cách đưa cái biểu tượng Bluetooth ra ngoài màn hình menu bar trên cái hệ điều hành macOS. Thì video mình chia sẻ đến đây cũng đã kết thúc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video nha. Nhớ like và nhấn vào chuông đăng ký tại kênh Tin Học Để Đời nha. Xin chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn những video mới nhất nha.